Xin chào, hôm nay tôi kể về một ngày cuối tuần của tôi. Tôi thường thức dậy muộn hơn, khoảng 8:30. Tôi không vội vàng. Cuối tuần, vào thứ bảy hoặc chủ nhật, tôi rất thích ngủ nướng. Tôi pha một tách trà và ăn sáng nhẹ. Có khi chỉ ăn trái cây và sữa chua. Sau đó, tôi dọn dẹp nhà cửa, quét nhà, lau bàn và giặt quần áo. Khoảng 10 giờ, tôi thường đi chợ hoặc đi siêu thị. Tôi mua rau, thịt, cá và một số đồ dùng cần thiết. Khi về nhà, tôi nấu một bữa trưa đơn giản. Tôi thường nấu canh, xào rau và ăn cơm cùng gia đình hoặc bạn bè. Buổi chiều, tôi thường đi ra ngoài chơi. Có khi tôi đi công viên để đi dạo, hít thở không khí trong lành. Có khi tôi đi cà phê với bạn, nói chuyện và thư giãn. Thỉnh thoảng tôi đi xem phim ở rạp. Buổi tối, tôi thích ở nhà. Tôi ăn tối, sau đó xem một bộ phim hoặc một chương trình TV. Thỉnh thoảng, tôi học ngôn ngữ hoặc đọc sách. Có hôm, tôi lại chỉ nghe nhạc hoặc tập thể dục nhẹ nhàng. Trước khi đi ngủ, tôi thường viết nhật ký một chút, ghi lại những việc trong ngày. Sau đó, tôi tắt đèn và đi ngủ khoảng 11:30. Đó là một ngày cuối tuần đơn giản, nhưng tôi cảm thấy thoải mái và vô cùng hạnh phúc. Còn ngày cuối tuần của bạn thì sao?